Con đang vào mấy cái cột. Con định vào mấy cái cột này để dựng ở chỗ nào? Con để làm cái chòi. Con đang định dựng ở chỗ này luôn mẹ ạ. Thế à? Vâng. Ở chỗ này mà dựng mấy chòi chỗ này thì chắc là mát lắm con nhỉ? Vâng ạ. Mẹ thấy con làm như này cũng vất vả lắm. Hay để mẹ thêm người cho con làm cho con nhá. Thôi con vào một tí là được mẹ ạ. Với lại lá cọ cũng sẵn như này, chỉ cần dựng lên là được thôi. Mẹ không phải thêm nhiều đâu. Thế con làm đi, mẹ ra mẹ tưới rau cho con nhá. Vâng, thì mẹ giúp con rồi nhá.
Có chuyện gì đến Tử Tiêu mà anh thấy mọi người nói to thế? Không có chuyện gì đâu anh ạ. Đây là chị Linh, là con gái nuôi của mẹ. Chị ấy đến thăm mẹ thôi. À. Có phải anh là Sáng, giám đốc công ty xây dựng không ạ? Đúng rồi. Thế em là... Em là Linh. Đợt trước em đã đến công ty anh rồi đấy. Anh nhớ ra rồi. Lần trước em có đến công ty anh để xin việc làm. Mà em là con gái của mẹ Lan à? Vâng, em là con gái của mẹ Lan. Thế thì em với Tử Tiêu là hai chị em rồi. Không hiểu con bé Tử Tiêu quen anh Sáng kiểu gì nhỉ? Mà mình nộp hồ sơ vào công ty anh Sáng mấy lần rồi mà không được nhận. Người như anh Sáng mà nó có quen được. Giờ mình phải lên, mình link nó để nó xin cho mình vào công ty anh Sáng mới được. Được đấy, mình phải hành động ngay bây giờ.
ăn một bên nữa ạ. Ngon là thích thế này. Rượu con nhé. Cho hàng ngàn cái bên này. Tí nữa. Một. Rượu vào cách. Còn rượu nốt bên này. Được rồi, để giữ cho con nhá. Ừ, này đi. Cái này nào, cái bên này cho con nhé. Được rồi. Con lấy cái đấy đi để mẹ lấy thang cho. Vâng ạ. Đây đây mẹ ơi. Bên này. Được rồi mẹ. Cho mẹ để cái bên đây. Để giữ hộ con cái thang nhé. Ra sang bên kia. Để giữ hộ con nhé.
con nhé. Mẹ với con về búa. Mẹ không phải chụp đâu. Lấy hộ con cái mảnh vá đằng kia vậy ạ. Ừ. Con ơi, dán đây này. Con xin. Được rồi mẹ. Mẹ lấy hộ con cây tre đấy với. Được rồi mẹ. Được rồi, mẹ không phải lúc đâu. Chị Yên để con chui qua đã. Được rồi mẹ ơi. Được rồi.
Ừ, chào em. Nay làm việc ở nhà nào? Vâng, hôm nay em công việc thế nào nhỉ? Anh ngồi lên. Anh này đến chơi cũng mua cho Kiệt chút quà. Vâng, thân chị. Anh Mà giờ này thì công việc của em thế nào? đợt này công việc của em cũng nhiều. Thế công ty của anh đợt này có nhiều việc không ạ? Cảm ơn em. Công ty anh đợt này cũng đang ký được một số hợp đồng, nhưng mà thị trường bây giờ vật liệu cũng đang rất là khan hiếm, nên các công trình thi công của anh cũng đang gặp rất nhiều khó khăn. Em biết đợt này do ảnh hưởng của thiên tai nên vật liệu rất khó khăn. Thôi anh cứ cố gắng lên. Còn một vấn đề này nữa, hôm nay anh đến đây cũng là muốn cảm ơn em vì em đã tìm thấy bà Nan giúp cho chị Thủ Tiêu tìm thấy người mẹ của mình. Nhưng gia đình của bà Nan đã đi làm xét nghiệm ADN thì có kết quả chị Thủ Tiêu lại không phải là con đẻ của bà Nan. Sao mà như thế được anh? Chuyện này em đã điều tra rất kỹ, không thể nào mà nhầm lẫn được anh ạ. Anh cũng rất tin tưởng vào em. Anh không tin rằng cái kết quả xét nghiệm đó là sự thật, và anh đã đánh lỡ thì xét nghiệm lại ADN. Kết quả cho thấy chị Thủ Tiêu đúng là con gái ruột của bà Nam. Thế nhà bà Nam ai là người đi xét nghiệm? Bà Nam có nhận một người con gái làm con gái nuôi, và chính người con gái đó đã đi làm xét nghiệm ADN em ạ. Theo em nghĩ anh nên để ý đến người con gái của bà Nam, vì em biết không có bệnh viện nào làm sai giấy tờ ADN. Vì em đã điều tra chính xác giấy tờ và năm ngày đẻ của chị Thủ Tiêu. Anh cảm ơn Việt rất nhiều nhé. Em uống nước đi. Anh Thằng yêu. Thằng yêu. Chốt cửa thì vắng rồi. Không nhỉ? Bà nghĩ sao bà không nghe máy nhỉ? Có bao giờ bà ấy đi đâu không? Hay là bà ấy vào chỗ con bé Thủ Tiêu rồi? Được rồi, mình sẽ đi vào chỗ con bé xem. Thôi thôi, từ từ đã mẹ ơi. Mẹ chống cây tre vào con với.
mẹ cho con xin mấy cái tàu lá cọ. Đây ạ. Mẹ ơi, mẹ cho con cái thang về bên cây bưởi này nhá. Mẹ ơi, cho con xin cái nốt với. Đây rồi. Xong rồi hả con? Con ngồi đây đi để mẹ rót nước cho con uống. Dạ vâng. Còn một tí nữa thì cho con lên sửa lốt mẹ ạ. Làm được cái trò ra đây mát hẳn đấy mẹ nhỉ. Con uống đi. Mẹ uống đi. Đây, con đây. Mẹ uống đi cho mát. Con cũng khéo tay thật đấy, làm cái chòi rất là đẹp. Ngày xưa bố con cũng khéo tay lắm, hay làm những cái đồ dùng cho gia đình. Thế ạ? Mẹ thấy con ở đây một mình cũng vất vả lắm, hay con thu xếp công việc ở trang trại này, xong là về ở với mẹ với chị Linh, chứ mẹ thấy con ở đây một mình này mẹ thấy thương lắm. Con biết là mẹ thương con. Nhưng mà công việc ở trang trại này con cũng quen rồi. Bây giờ mà về dưới nhà của mẹ ở, con cũng không biết làm gì cả. Hay là mẹ cho con suy nghĩ thêm về việc này nhé. Thế con cứ suy nghĩ đi, mẹ cũng muốn con về ở với mẹ với lại chị Linh cho vui. Vâng, con sẽ suy nghĩ về việc này. Thế hết đi. Mà mẹ thấy con bảo là con có tiệm bánh nữa mà. Dạ vâng, đúng là con có một cửa hàng để mở tiệm bánh. Và ngôi nhà đó cũng là một người bạn cho con mượn. Nhưng mấy hôm nay có mẹ về đây ở, con muốn dành nhiều thời gian ở bên mẹ hơn. Mẹ biết là con ở nhà với mẹ cho vui, nhưng mà cửa hàng để lâu thì cũng không được, sẽ mất khách con ạ. Thì con cứ thu xếp rồi ra cửa hàng bán bánh đi. Nên mẹ ra đấy cùng con. Vâng, thế thì con sẽ thu xếp 1-2 hôm nữa rồi con sẽ ra bán bánh ở cửa hàng. Mẹ đi cùng con nhé. Mẹ cũng muốn đi ra bán bánh cùng con xem thế nào. Vâng, mẹ uống nước đi. Mẹ uống nước đi. Con uống đi. Vâng ạ. Thế cửa hàng của con bán những loại bánh gì? Ở ngoài đấy con có bánh cuốn này, rồi có cả bánh rán. Chào mẹ. Chào Tử Tiêu.
Chị Linh. Linh nhà con. Vâng ạ. Con nhớ mẹ, con lại lên chơi với mẹ với em. Em cảm ơn chị. Thế chị ngồi đây với mẹ để em lấy cốc ra nước cho chị uống nhá. Mẹ ơi, bao giờ mẹ mới về với con? Chứ con ở nhà một mình buồn mà nhớ mẹ lắm. Thôi mẹ vừa mới lên đây với em thì mẹ ở đây vài hôm nữa rồi mẹ về, thì con cứ ở nhà đi. Thế sao giờ này con còn ở đây? Thế hôm nay con không đi làm à? Đợt này công việc lung tung lắm mẹ ạ. Công ty thì ít việc cho nghỉ suốt. Con sợ tháng này con còn không có tiền tiêu ấy. Mẹ tưởng công việc của con ổn định lắm mà sao bây giờ lại bảo là ít này nào? Thực ra công việc của con cũng ít việc từ lâu rồi. Nhưng mà con không muốn nói với mẹ, con sợ mẹ lo lắng cho con. Chị uống nước đi. Chị cảm ơn em. Con mời mẹ uống nước nhé. Chắc đợt này con nghỉ việc ở đấy thôi mẹ. Con đi tìm xin chỗ khác. Nhưng mà bây giờ các công ty cũng đủ người hết rồi, nên là xin việc cũng khó. Thế bây giờ con định tìm việc ở đâu? Con cũng đang suy nghĩ rồi. Từ Tiêu, em quen với anh Sáng ấy. Công ty anh lớn như thế thì em có thể hỏi anh ấy cho chị vào đấy làm được không? Chị muốn vào một công ty nào lớn ấy, để có thu nhập ổn định để nuôi cho mẹ. Thì công ty của anh Sáng thì em cũng không rõ lắm đâu chị ạ. Nhưng mà em cứ thử hỏi anh cho chị. Vâng, thế thì lúc nào anh ấy đến đây em sẽ hỏi chị ạ. Em nhớ nhá. Vâng. Mẹ ơi, từ Tiêu mà hỏi cho thì thế nào con cũng được nhận rồi ạ. Chào cô. Chào anh. Có đến chơi đấy à? Anh ngồi đây. Em chào anh. Ừ, Để em đi lấy cốc cho anh uống nước nhé. Từ Tiêu, em mới dựng cái tròi này à? Vâng, em cũng mới làm. Nhưng mà còn một ít lá nữa, phải phủ lên nữa thì mới được anh ạ. Sao em không để đấy, rồi anh sẽ thuê người dựng cái tròi này cho em. Em thấy anh cũng bận nhiều công việc của công ty nữa. Với lại cái chòi này cũng đã làm sẵn rồi, nên em làm cũng được anh ạ. Em làm có vất vả lắm không? Con bé cũng làm vất vả lắm cháu ạ. Mà cô bảo thuê người nhưng mà Tử Tiêu không nghe. Con làm được mà mẹ. Anh làm được. Em mời anh uống nước. Ừ, được rồi, cảm ơn em. Tiêu đưa hộ chị cái ghế. Đây chị ơi. Hôm nay chị Linh cũng đến đây rồi thì ở lại đây. Em nấu cơm rồi ăn với mẹ với em cho vui nhá. Thôi, để hôm khác đi. Hôm nay chị lên chơi với mẹ với em một lát thôi thì chị về. Mà anh cũng mới đến và cũng đã nghe mọi người nói chuyện về công việc của Linh. Thế thì hiện tại bây giờ Linh em đang làm ở công ty nào? Dạ công ty em làm thì cũng mới mở thôi. Chắc anh không biết công ty đâu. Thế thì ở trong công ty đó thì em làm công việc gì? Dạ em làm thư ký ạ. Mà bây giờ em nghỉ việc tại công ty đó thì có ảnh hưởng gì đến công việc của họ không? Dạ không ảnh hưởng gì đến công ty đâu anh ạ. Vì đợt này công ty em cũng không có việc ấy. Cho em nghỉ ở nhà không lương suốt. Nên em thấy sốt ruột ấy. Muốn tìm công việc nào đấy làm để có thêm thu nhập. Mà công ty anh bây giờ cũng đang thiếu một vị trí thư ký. Em có thể làm hồ sơ và đến công ty của anh làm việc. Thật ra anh? Ôi em cảm ơn anh nhá. Không có gì đâu em ạ. Cảm ơn anh đã sắp xếp công việc để chị Linh về đấy làm. Cô cũng cảm ơn cháu. Cháu vất vả nhiều rồi. Không có gì đâu cô ạ. Vậy là chị Linh có việc rồi nhá, không phải lo gì nữa.
Chị cảm ơn em, cảm ơn anh nhé. Mẹ ơi, mẹ ở đây chơi với Tử Tiêu nhá. Con về để làm hồ sơ luôn đây mẹ ạ. Tử Tiêu đưa hộ chị cái túi. Chị về luôn à? Chị về luôn đây để con làm hồ sơ cho kịp. Con chào mọi người nhá, con chào mẹ. Con về cẩn thận nhá. Vâng ạ. Về nhà điện cho mẹ nhá. Vâng. Ai, vui quá. Thế là mình được xin vào công ty ánh sáng rồi. Từ mai mình được làm cùng ánh sáng. Cô cũng thấy Tử Tiêu ở đây một mình cũng vất vả, nên cô cũng muốn con bé về ở với cô với mẹ con bé Linh. Nhưng mà Tử Tiêu lại bảo là để suy nghĩ, nên cô cũng tôn trọng và quyết định của con bé. Cháu cũng biết là cô cũng mới nhận lại được Tử Tiêu, và cô cũng mong hai mẹ con về ở cùng với nhau. Nhưng cô ấy cũng đã ở đây và đã cũng quen ở đây rồi cô ạ. Cô cứ để cho Tử Tiêu suy nghĩ về việc này. Cô nghĩ thế cũng được. Con biết là bây giờ con mà về ở với mẹ thì con sẽ có một cuộc sống tốt hơn. Nhưng ở đây có rất nhiều kỷ niệm mà con cũng không muốn rời xa ngay bây giờ. Mẹ cho con thêm thời gian nhé. Con cứ suy nghĩ đi. Thì dù con ở đâu thì mẹ cũng vẫn thương yêu con. Con cứ yên tâm nhé. Vâng, con cảm ơn mẹ. Mời vào. Em chào anh. Vâng. Cô đến đây có việc gì không? Hôm nay em đến đây muốn xin anh cho em nghỉ việc ạ. Tại sao em đang làm rất tốt công việc của mình mà em lại xin nghỉ? Vâng ạ, do em có một chút công việc riêng nên là không thể tiếp tục cái công việc ở đây được ạ. Anh có thể để cho em vài ngày để giải quyết công việc của mình. Dạ, vì công việc riêng của em cũng cần một số thời gian nên là 1-2 ngày sẽ không giải quyết được, nên là em muốn anh cho em nghỉ việc. Thôi được rồi, anh sẽ cho em nghỉ việc. Vâng ạ. Trước khi em nghỉ việc thì em hãy bàn giao công việc cho mọi người nhé. Dạ vâng ạ, tí nữa em sẽ bàn giao luôn công việc cho mọi người ạ. Vậy em cầm đơn này xuống phòng nhân sự để mọi người giải quyết đơn nghỉ việc cho em nhé. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhé, em chào anh. Vâng, chào em. Thế cháu với lại Tử Tiêu nhà cô quen nhau lâu chưa? Cháu với Tử Tiêu quen nhau cũng đã rất lâu rồi cô ạ. Và cháu lúc nào cũng muốn lấy Tử Tiêu làm vợ. Nhưng cháu cũng biết là mong muốn của Tử Tiêu là tìm lại được gia đình. Và bây giờ cháu cũng đã tìm lại được gia đình cho cô ấy rồi. Và cháu cũng rất mong muốn cô tác thành cho hai chúng cháu. Cháu cũng muốn lấy Tử Tiêu làm vợ và sẽ chăm sóc cho cô ấy đến cuối cuộc đời.
Đây đúng là bà Lan mẹ của Tử Tiêu rồi. Sao bà ta lại tìm được con gái bà ở đây nhỉ? Bây giờ mình không thể để cho con trai mình đến đây được. Không thì bà Lan bà phát hiện ra Sáng là con trai của mình thì bà lấy lại công ty thì hỏng hết. Cô biết cháu thương con gái cô thật lòng, nhưng trước đây một mình con bé thì không sao, nhưng bây giờ con bé đã tìm được mẹ rồi thì cô cũng mong cháu sắp xếp công việc để đưa bố mẹ cháu đến để hai gia đình gặp nhau. Mẹ nói đúng đấy anh ạ. Sao mẹ đến đây? Bà nói bé thôi. Tôi đến nhà nhưng bà không có nhà. Tôi biết ngay là bà lên trên này. Nên bà lên đây. Tôi không có hỏng hết công việc của tôi. Dạ vâng, thế để cháu sắp xếp công việc rồi cháu sẽ đưa cháu đến để gặp cô. Cháu cứ thu xếp công việc đi, khi nào được thì là báo trước cho cô. Dạ vâng ạ. Em thấy ý kiến của mẹ là cũng rất tốt. Thì bây giờ để mẹ em và mẹ anh gặp nhau thì thế chắc rất vui đấy anh ạ. Được rồi, anh cũng sắp xếp rồi sẽ đưa mẹ anh tới